Đây là Ako Botany, một trong 3 loại switch mới ra mắt của Ako. Đây là một switch lanier có tông màu xanh nhạt lấy cảm hứng từ san đá. Theo mình thì trông rất là đẹp mắt. Theo Ako thì đây là một phiên bản khác của Ako Rosewood với chất âm tập trung ở phần tầng âm giữa và cho âm bottom out rõ ràng hơn. Switch có cấu tạo stem làm bằng nylon pro được Ako custom lại, top housing làm bằng BA12, bottom housing làm bằng BA6. Có thể nói đây là một switch có cấu tạo hoàn toàn làm bằng nylon. Switch có lực nhấn ở 38 gram, bottom out ở 45 gram, pre-travel ở 2mm trên tổng hành trình là 3,6mm. Theo mình, điểm cộng của switch là hành trình vừa phải, ấn rất là mượt, âm bottom out rõ ràng, gọn, chứ âm không quá chậm, không có quá to. Tuy nhiên mình nhận ra có một số switch có tiếng lọc sọc và sạn được sử dụng trong từ cùng một box. Hy vọng vấn đề này sẽ được khắc phục trong những patch tiếp theo.